Dạ, tụi em sẽ cắt nó ra từng miếng nhỏ và 3, 2, 1. My honor to be here to celebrate with you and congratulate for the award. Just want to love and share as I'm also an alumni here. I stand in where you stand many years ago. But congratulations. On behalf of Congressman Alan Lowenthal, congratulations to all of you. Very exciting. Our office was actually contacted by Toshiba, and they are going to record a video message from Congressman Lowenthal. My own very school where Miss Kathy Iverson, a long time ago taught the marriage program. So hello again. To be commended for your effort on solving real-world issues in your community using classroom skills. This is a very large team. It shows you how much collaboration science is. Kính chào quý khán giả của đài Little Saigon TV, thì Mai Khan đây trong chương trình Passport to Success, con đường đến thành công. Và hôm nay thì mình đang tại trường trung học Westminster để tham dự một cái buổi tiệc rất tuyệt vời cho các em học sinh từ trường trung học Westminster. Đây là mình có một cái recognize về những cái science project, những cái khoa học mà em đã làm research rất nhiều trong năm. Và cũng như đặc biệt là mình có một nhóm các em học sinh đã đậu một cái very high achievement for the Explorer Vision. And các em học sinh đó cũng có một cái cơ hội để có thể là đi qua bên Washington DC. Trong chương trình Passport to Success, con đường đến thành công, thì mình đã có cái cơ hội để theo các em học sinh từ đầu năm học đến tới hôm nay. So, mình sẽ cho quý khán giả xem tất cả những cái con đường, những cái journey mà các em đã phải trải qua để có cái cơ hội hôm nay. So please follow us and enjoy the journey. Now we stop. 75. So, air. This is an air compressor. It pumps air into this chamber. So since you basically put more air into the same volume, that it gets compressed and try to force its way outwards. But you have a valve here with an electric solenoid, which is a switch, that when you complete the circuit to a battery, it opens a hole. All the compressed air that wants you to try to escape goes through the newly opening out through here, which is a barrel, and then propels projectile that way. Ready? 3, 2, 1. I didn't go before. That'd be good. Just kidding. It's already good. Ready? Hope this works better. 1, 2, 3. Dạ, thì Vanessa cho quý khán giả giới thiệu quý khán giả biết là Vanessa hôm nay học lớp mấy? Dạ, chào quý vị, tên con là Vanessa, con là ở trong lớp 12 ở đây ở Westminster. Trước hết là quý khán giả thấy nghe Vanessa nói tiếng Huế rất là hay đúng không? Vanessa chắc phải nói tiếng Huế ra năng, tại vì chắc các cô chú rất là thích. Nhất là em đã nói được tiếng Việt mà em còn nói được tiếng Huế nữa, thì rất là hay. Ok, và bây giờ Vanessa có thể nói cho quý khán giả biết thêm về cái project của em đang làm. Dạ, đây là project con làm cho Orange County Science and Engineering Fair. Là con dùng mấy cái dầu ni mà từ cây cối ra, rồi mình apply it trên mấy cái bracelet ní, rồi mình dùng cái đồng hồ giống như cái này để coi nếu mình đã có affect cái stress level của mấy đứa học sinh không. Đây là lavender oil về eucalyptus oil. Mình tìm cái này ở nhiều chỗ được, Walmart hay Rite Aid. Nhiều chỗ họ cũng bán mấy cái oil này ở trong mấy xà bông đồ rửa luôn, cho nên mình tìm nhiều chỗ được. Cái bracelet này là làm ra mấy cái special beads tên là lava stones. Lúc mình bỏ cái dầu vô đây là nó hút cái dầu để nó last for khoảng mấy tiếng, rồi mấy tiếng sau là mình bỏ vô lại để cái mùi nó còn ở đây. Hello. Welcome to our Samsung Solve walkthrough. So first here, this is the bacteria that we will be using. It's a SCOBY. So basically it's a bacteria that breaks down sugar and
and through that process, we're going to use that process to generate electricity. So basically, in this incubator, we have 14 jars that are fermenting. Và đây là phần quan trọng nhất của cái project của tụi em và cũng là một cái phần unique nhất. Để mà tại vì thường là cái microbial fuel cell là thường người ta xài the process of decomposition, là nó xài một cái con vi trùng khác, nhưng mà tụi em nghĩ là nếu mà xài con vi trùng này thì nó sẽ dễ làm hơn và nó sẽ dễ cho mọi người làm ở nhà để mà làm thử làm ra điện. Và con SCOBY này á là nó làm từ trà đen và đường và nó lên men để mà thành cái này, cái bacteria, cái vi trùng này. Vi trùng này. Và tụi em đang trong đây có 14 hũ đang lên men. Tại sao mấy em phải bỏ trong đó? SCOBY tốt nhất là trong một cái environment ấm, cho nên nếu mà để trong cái incubator thì cho giữ ấm cho mấy cái con vi trùng này. Ok. Và bây giờ what do you do next? Sau khi mình nuôi cái con vi khuẩn đó thì sau khi nuôi nó mình bỏ vô trong cái này gọi là cái microbial fuel cell, mình bỏ vào trong này, xong rồi chừng nào nó lên men á mình collect cái electricity trong cái vi trùng đó. ok. Và cái trắng là cái gì vậy hả? Cái đó là cái vi khuẩn. Cái vi khuẩn. Là khi mà em bỏ vào là mình bỏ trái cây đồ vào, và cái vi khuẩn đó nó từ đâu? Nó ăn mấy cái project của tụi em cần 120 cái data, là cần làm 120 cái máy này để mà em muốn làm một cái computer system, để mà cái computer system đó cần 120 con data để mà nó biết được. Ok, bây giờ mấy em sẽ dẫn quý khán giả tới xem cái gì đây. Đây là 120 microbial fuel cell của tụi em. Ok. Cái này là tụi em tự khuyên một ổ và dán. Từng cái 120 cái, và tụi em có một cái team, và đây là hai bạn trong team của tụi em. Và mọi người có thể thấy là tụi em chia nó ra mấy cái hộp từng size để mà theo different testing groups. Giờ mấy em cho quý khán giả coi cái trong hũ đó nó có cái gì được không? Thầy muốn coi cái SCOBY hả? Và cái trắng là cái gì vậy hả? Cái đó là cái vi khuẩn. Cái vi khuẩn. Là khi mà em bỏ vào là mình bỏ trái cây đồ vào, và cái vi khuẩn đó nó từ đâu? Nó ăn mấy cái, nó break down mấy cái đường trong cái trái cây á, xong rồi. Nhưng mà cái vi khuẩn đó nó từ đâu? Vi khuẩn này là từ lên men từ trà đen và đường. Là mình cứ bỏ trà đen vào thôi. Trà đen, đường và cái con hũ cái là kombucha, là một cái loại nước mà người ta uống thay vì bia. Ok. Cái mùi nó sao hả? Tại mình mang khẩu trang cái mùi mình ngửi được không? Cái này là con bacteria cho food. Là bacteria đồ ăn, cho nên rất là an toàn. Nó thơm mà. Nó rất là chua. Có như là sau khi mấy em xong thì mấy em lấy cái gì mình đổ hết vào cái hũ thế là sao? Tụi em sẽ cắt nó ra từng miếng nhỏ và tụi em sẽ bỏ vô tùy theo cái testing group nào đó, thì tùy testing group thì nó sẽ tùy theo cái
amount of SCOBY. Vậy là mình lấy cái màu trắng chứ mình đâu có lấy cái nước đâu không? Lấy một chút cái nước nhưng mà không có cái gì. Yeah. Ok, mình bỏ vào trong hũ. Yeah. Rồi sau đó thì Và một bên hũ sẽ có SCOBY và một bên hũ sẽ có cái nước thường. Yeah, nước lọc. Thì sao mà nó lại làm ra điện? Tại vì chừng nào cái SCOBY của em lên mang á, nó produce mấy cái electron, cái electron nó vô trong cái, nó làm ra cái current á, cái đó là người ta gọi là electricity. Là điện. Yeah. Ok. Kính thưa khán giả, một lần nữa đã trở lại cho chương trình Passport to Success hay là con đường đến thành công, đúng không? Thì trước hết đi mà mỗi em giới thiệu cho quý khán giả biết đi. Hi, my name is Anne. I'm currently a junior at Westminster High School. Thì sau khi mà em trở lại ở trường thì cái cảm nghĩ của em ra sao? Là thích tại vì mấy cái cô giáo của em á là rất là vui mà. Xin chào mọi người, em tên là Khanh Dương, em là học sinh lớp 11. Em cũng thấy buồn. Tại sao em buồn? Là tại vì lúc mà em học online ở nhà thì em được ở gần ba mẹ nhiều hơn. Khanh thì Khanh nói thật lòng đúng không? Khanh nói là Khanh thích học ở nhà hơn là tại vì có cơ hội gặp được phụ huynh, gặp được ba mẹ, hay là không có cần sửa soạn hay là lái xe đến trường rồi đúng không? Mình cứ ngủ dậy là mình đi học thôi. Trước hết là mấy em trong chương trình, như thầy Khang để ý là trong chương trình Merit đúng không? Thì mấy em bận những cái chiếc áo có chương trình Merit. Nếu mà quý khán giả nào có các con em học ở hay là học trong khu vực học gần Westminster High hay là những cái trường khác á, những cái trường họ có một cái chương trình Merit. Đứa nào biết Merit stand cho cái gì không? Merit là math, E là engineer, chữ R là resources, and chữ I là Math, education, resources integrated with science. so engineer. Ok, nhớ cái đó nè. Trong chương trình Merit thì mấy em được làm những cái project này. Cái project này là nó là Samsung Soft là một trong những cái project khác, như là mình đã nói qua OSEF là Orange County Science Fair, và Samsung Soft là một cái project khác. Samsung Soft là một chương trình của Samsung và người ta đề ra là các em học sinh phải kiếm một cái problem ở trong cái community của mình, rồi từ đó mình phải dùng science STEM để mà sửa cái problem đó. Thì cho project của tụi em thì tụi em làm ra ý tưởng là microbial fuel cell để làm điện, để làm ra điện từ fruit waste. Ok, những cái đồ ăn, những cái thực phẩm mà người ta không dùng bị thải, đúng không? Mình làm ra một cái energy. Ok. Trái cây, ok rồi, trái cây. Và cái Samsung này sau này là được hãng Samsung, và mấy em hiện giờ được vào dòng 2 hay là sao? Tụi em mới qua được phần 1 là trở thành state winners. Và tụi em từ đó tụi em thắng được một giải là 6.500. Oh wow. Đây em đã thắng rồi. Và cái vòng kế tiếp là mấy em sẽ đi là nó là đi đâu? Nó vô cái V2 là làm cái video. Ok. Nói ra cái project của mình là cái gì. Ok. Làm cái video xong mấy cái judges nó judge cái project của mình. Xong rồi nếu bạn Khanh với lại con thắng được cái phase 2 á, con đi qua New York thì về như là cái convention á. Ok, cảm ơn anh và Khanh đã cho quý khán giả xem qua cái project của các em, và trước khi mình rời máy đi ha, thì anh có thể nào cho các bạn trẻ hay là có các em nào mà đang coi chương trình này đó một cái recommendation về cách nào mà mấy em có thể trở lại học in person và vẫn được tiếp tục được như là successful trong cái con đường học vấn của các em đó. Trách nhiệm của con là tìm một cái thầy nào như là thầy Huy. Thầy Huy tìm ra mấy cái project này đưa cho mấy cái học sinh của thầy á. Nhưng mà nếu mấy học sinh muốn học sinh nói chuyện với thầy, con thấy mấy cái project này là
Nó very advanced á. Bao Khánh? Tìm các em học sinh nên tìm một người bạn nào đó để mà mình có thể làm mấy cái project này chung. Và nếu mà làm chung thì em sẽ thấy là được như là motivated. Yeah, nếu mà có bạn làm chung. Ok, cảm ơn em nhiều. Và trước khi mình rời máy thì một lần nữa và trong chương trình cũng lúc nào cũng đem những cái khuôn mặt những các bạn trẻ trong cộng đồng người Việt của mình, và các em sẽ hopefully sẽ move on to many stages và đem cái sự danh dự cho cộng đồng người Việt, nhất là người Việt của mình đi, nói riêng, right? Và một lần nữa cảm ơn hai em nhiều đã cho quý khán giả, và cảm ơn quý khán giả đã xem chương trình Passport to Success. Dạ, bây giờ con đang dán cái stop bridge vô hai cái bình thuốc để mà trở thành cái này. Tại sao mình phải dán? Dạ, dán nó lại thì nó mới có thể cho electron với lại hydrogen plus to go through, and it's like a bridge connecting the two chambers and stuff. Yeah. Nên dán nó lại thì để mà cho nước ở trong lúc mà tụi con bỏ rác vô thì nó không có bị xì ra. On the effects of various aquatic plants on carbon dioxide level. She is a returner, and she also earned an award last year. And this is our second year, but we did a pretty good job with this. So I'd like to present to Dean a special award from the students. What I'm giving what the school's giving them is the STEM Advocate Award for extraordinary support and encouragement of students and staff at Westminster in the pursuit of. So they can hiss when they're irritated. Oh wow. Or like they're not hissing for some reason. Wow, ok. Mấy con này nó có dangerous không vậy Paul? No, they're not. Nó không có dangerous. Cái này là mấy con này là pets. Rồi, bây giờ mà các bạn. Hi, my name is Dean Gilbert. I am the Director of Outreach for the Orange County Science and Engineering Fair. My presence here today is to acknowledge the excellent work of the students here at Westminster High School, and in particular the teacher, Mr. Pham, for their participation in the past couple of years in a program called the Mentor Match Program, where we partner with University of California, Irvine, along with our board of directors, and we provide support to the schools to remove obstacles and provide resources so that we can ensure student success in doing STEM-related research. And it's a great opportunity to be here on behalf of the board to present the students with their participation medals, and many of which actually competed in the fair and won place medals and honorary special award medals. So we're very, very proud of their accomplishments. Chào quý vị, tên của em là Kathleen Nguyễn và hôm nay em sẽ interview mấy các bạn này cho OSEF Project. Và OSEF là Orange County Science and Engineering Fair. Rồi hôm nay mình có một nhóm để làm OSEF năm này. Tên là Kim Nguyễn, Andrea Calderon, Paul Chan. Rồi, mấy bạn nói chuyện chút vào cái project này đi ha. Well, we are studying how air pollution affects the neural activity of Madagascar hissing cockroaches. Anything to add? We used a device called a spiker box to detect the neural activity, and we also used a pocket lab to actually see how much of the air pollution, and we just saw it was a lot of air pollution, and so it was just a lot of air pollution they were exposed to, and yeah. Wow, okay. Oh yeah. And we use cockroaches because they have a similar nervous system to humans, and they're also easy to take care of. Đúng rồi, em cũng sắp sửa hỏi đó, tại sao mấy bạn chọn research mấy cái cockroach á, rồi quay lại chút nữa, tại sao làm focus on air pollution? Well, it's a growing trend in like air pollution in the United States specifically,
we did some background research how there's like growing depression rates also, which is kind of correlated to like the growing trends of air pollution, which can be a good effect for sure. We also thought that maybe the air pollution could act as a sedative to the cockroach, and so for our hypothesis we thought, what if the neuroactivity decreases over time because of the air pollution? Because in depression you're basically like really exhausted, really relaxed, and so you're really just, it's almost like a sedative basically. You're just really relaxed, and that's why like we came up with that type of hypothesis, and also because of the recent climate change that's also rising a lot as well. And so yeah, that was like our main inspiration. Some of the effects of sedatives correlate to some of the effects of air pollution, including fatigue and headaches. Mấy bạn research on cái hơi thở ở ngoài á, nó affect cái suy nghĩ của mình á, trong cái đầu của mình. Rồi mấy người không phải research cho người thật, nhưng mình làm research on mấy con bọ với lại con gián, là con cockroach in English. Rồi mấy bạn cũng find correlation cũng giống nhau người thật luôn á. Okay, could you walk me through this project? Thank you. Yeah. This is the tank that we use to put as the habitat of the cockroaches, and basically like from there we extracted it and put it into this box. And thông này, all the contents is here. Basically, this is the basically the. This is how we measure the neuroactivity of the cockroaches. Yeah, basically. I measure luôn. The pollution source that we used was coal, and so we put 2 tablespoons into our tube that's over there. Kia ra bên đó. And we connected it to this container, and then we basically lit it up. Oh, thấy rồi. And this was the device we used to measure the air pollution. Measure cái air pollution, đúng rồi, nhớ mình use này. Rồi bây giờ các bạn demonstrate, mình use cái này đi nè. Rồi bây giờ Paul sẽ lấy ra con gián và mình cho mình thấy luôn nè. Wow, oh my god, okay. Paul, tại sao cái mấy con gián này á, nó không nhìn lên trong nhà mình ấy? Tại sao nó nhìn vậy? Oh, because they're native to Madagascar actually. So Oh. they're not found in the U.S. Oh, not from Madagascar. They're really good pets, or like people take them. People buy them as pets. Oh. What's their name? Yeah, called Madagascar hissing cockroaches, so they can hiss when they're irritated. Yeah, I got it. Okay. Oh wow. So, like they're not hissing for some reason. Wow, ok. Mấy con này nó có dangerous không vậy Paul? No, they're not. Nó không có dangerous. Cái này là mấy con này là pets. Rồi bây giờ mà các bạn đang lấy ra cái setup. Rồi bây giờ mình đang connect cái tube bên đó, thấy rồi. Wow. Một lần nữa, tại sao bạn use cái coal vậy? Why did you use coal one more time? Oh, because it's like the main pollution source that was the most affordable. Also because we're not going to use like petroleum or oil or things like that. And so this is like you could just get it off the supermarket. Rồi, nó dễ, mình dễ lấy được. Oh, thấy rồi. Rồi, tại sao mình để trong đó vậy? Why are you putting it in there? Because then it's more controllable that way. We can control the route of air pollution that goes in that way. It affects only the cockroaches. Có mấy cái factor gì để affect cái này không? Are there any other factors that might affect this project? External factors, you'd say? The neuroactivity of the cockroaches in general? Đúng rồi. Like, there is a part where like we extract its leg of the cockroach to measure its neuroactivity, and like depending on how much time we take it out and like do the whole process, that could be a contributing factor to its stress. Oh, đúng rồi. Cái giờ. Yeah, right. Rồi. Oh. This is a previous leg that we took off. Basically, like Paul handled it, and then we got some scissors, and we basically just like cut off the leg. Nó quan trọng mình lấy cái chân của nó không? Is it important that we use our legs, not a different body part? Well, like if it grows back, so like by like the policy, so like just for it not to be like that gruesome, we just like cut off the leg because it could just easily grow back. Oh, okay, yeah, there. And plus, like if we fail, then we have like another shot because there's more legs. Yeah. Có chân, có người, có nhiều chân. Okay. Yeah. And so basically, we just burn the coal, and then we connect the pocket lab to our device, and that tells us the pollution. And then Paul just handles the cockroach. And then
like I take off like, and then we stretch it out, and then they cut it. Like Yeah. Wow. And then it goes like that. just as an example, like Okay. just connect it. Put these nodes like this, and then right here we just turn it on. The sound is basically the neural activity that you hear basically, and so then from here you could see the neural activity right here. Wow. So it's okay, right? So Yeah. right now it's oh wow. It's mostly just dead neurons because it's a dead leg. The very small spikes is basically just the sound, but major spikes are the actual neural activity. Oh. And mấy bạn có research cái actual neural activity không? Are you guys researching the actual neural activity without dead with not the dead neurons? Do like an experiment, yeah? Yeah, we basically just we record it for 30 seconds, and then we divide it into 5-second intervals, and then we just like in the program here, it tells us like the amount of spikes for every 5 seconds, and so from there like we did like statistical analysis after that. Rồi mấy bạn có kiếm gì quan trọng trong cái statistical analysis không? Did you guys find anything significant with the analysis? Yes, we found a decrease in neural activity, and that overall just supported a hypothesis about that pollution acts as a sedative towards the cockroaches, and that could also maybe be reflected on us because, as I said before, we have similar nervous systems to the cockroach. Vậy bạn cũng có một cái câu hỏi cũng quan trọng. Vậy bạn chỉ muốn biết lâu trong long term mấy bạn muốn làm cái experiment hay project on actual humans không? No, because that could have detrimental effects on humans. We don't actually. No. It can also lead to like trauma and PTSD. Yeah. Okay, I see. That's good to know. Vậy cảm ơn các bạn. Một lần nữa, em tên là Kathy Nguyễn và em là một cái bạn học sinh của mấy bạn ở đây. Rồi em muốn cảm ơn mấy bạn để cho em interview hôm nay cho cái OSEF project. Để cảm ơn quý vị để nghe em nói chuyện và hỏi mấy câu hỏi này hôm nay nha. Cảm ơn. So we also, again, our school celebrates you and our community. From the county clerk, Billy Lee. Anyway, with this long title, again, the clerk quarter, Mr. Hewen, for those of you guys who are born in Orange County, who have all your birth records. So, but again, you are to be commended on your dedication and exploring the solutions to problems that may exist in 10 years or more, and for your problem solving, critical thinking, and collaboration skills. So, again, congratulations on your achievement. The desired gene that we want in order to implement that into the bee. And with freeze drying, we are able to use that technology in order to convert our bacteria into a powder form, so bee farmers can use that on their apiaries. The reason why we chose this My name is Amy Sable and I'm the principal at Westminster High School. And today we have the honor to celebrate our Westminster High School Merit STEM program. We had the honor to celebrate these students who have all year long worked to prepare projects and compete, not just locally, but also nationally. So this opportunity has been really important because coming off of the pandemic and working remotely over the last year, these students have really transitioned naturally back into campus. Not only are they taking their normal classes, but on top of that, they work after school in the extracurricular activities to build their projects, test them out, and make sure that they are the quality that they want them to be. To the parents of our amazing lions, I just want to say thank you for all your support. Thank you for your trust, and also, encouraging your students to take advantage of the opportunities that our amazing teachers have provided for the students here at Westminster High School. I know it takes a lot of extra hours, but I assure you that that time is worth it, as we're seeing here. And our students are not only winning national awards, but they're also getting into some of the best schools in the country. And so that's really proof that that time is worth it. So again, thank you for all your support and for trusting in us here at Westminster High School. Our office was actually contacted by Toshiba, and they are going to record a video message from Congressman Lowenthal when you guys are in DC receiving your award. And I'll be communicating with your teacher, Mr. Pham, if your schedule allows, would like to arrange a tour of the Capitol or some kind of special tour for you while you're in DC.
with the congressman. And so looking forward to that, but for now I'd like to present you with certificates of recognition from Congressman Lowenthal. Can you move this right, Lillian? Thanks, Lillian. Ready? 1, 2, 3. I have to say, I love your banner in the background and the balloons. How are you doing today? Good. Excited. Nice. And well, I'm Miss Fisher from Toshiba America, who is managing this program at Toshiba site. Welcome to the Toshiba Explorer-Vision Regional Ceremony. I am so excited to hear and see you today, and it is in its 30th anniversary year, so wonderful year to be a winner. So I would like to congratulate Lydia, Ashley, and Katie, and Lina, and Miss Fan, the coach. And today we have a very special guest from Toshiba who would like to congratulate. Morning, everyone. Morning. Congratulations. My name is Loma, Toshiba America Components Business. This has been a sole partnership between Toshiba and the National Science Teaching Association, where students K through 12 across the United States and Canada envision technologies 10 or more years in the future. So we're really excited, and we're sure now you're the experts and can tell us all about how you did it and what works and the secret sauce. Nicotinoid has been a prominent issue, especially since the Industrial Revolution. And so bee mortality has become a very important issue since it helps contribute to our food production, sustainability. Farmers and beekeepers to apply to honey so that it can go through the bee's digestive system and gut microbiome so that their genes can start carrying our bacteria. Oh yeah, right here we have our prototype. This is of our engineered bacteria. Come to the front to show us. And this was actually crocheted by one of our teammates. And it's of the engineered bacteria, and we have like the plasmids and all of the components of the bacteria. We also set lots of due dates for ourselves where we would work independently and then come together to explain the topics or what we learned to our group members and to add on to like our research doc, and then at the end we would put them all together and try to see if like each one of us could each like say something about it so that we each know that we fully understand our project. Why is your focus on bees? That's a great question. So we know that bees are keystone species, so they really help stabilize the ecosystem, and we did a lot of research on how bees have been very, but we know that the technologies for that would be not as feasible because we know that coral reefs, they take a lot of time to really grow, so then we want to tackle a keystone species that's really need urgent emphasis. So for our Explorer Vision semifinalists going to Washington, D.C. here in just a few weeks, we want to wish you the best of luck. I hope you have a wonderful time exploring that beautiful city. I know you're going to represent Westminster High School in the Merits program very, very well. So enjoy yourself, soak it in, and do us proud. I would like to extend a huge thank you to Little Saigon TV for your continued support in covering Westminster High School and the amazing activities we do here. It is wonderful to have coverage within the community, and we thank you very much. Thank you. On behalf of City Garden Girl and Mayor Pro Tem Deirdre Nguyen, I just want to present this certificate of congratulations to Lillian Doang, Ashley, Lynn Tram, Katie. I also have a certificate to recognize mentor Caitlin. And I have two. Last time I forgot to mention the teacher, thầy Phạm, Mr. Phạm, for both of them. Congratulations. Chào quý vị, ngày hôm nay trường Westminster High School có một cái buổi phần thưởng cho các em học sinh trong cái chương trình Merits á. Các em được thi hai cái cuộc thi Samsung giải thứ nhất ở tiểu bang Cali, và cái cuộc thi Explorer Vision được hạng nhì, nhưng mà của nước Mỹ hết. Thì các em học sinh của cái Explorer sẽ được đi Washington DC. Thì các em học sinh của trường học Westminster làm mấy cuộc thi
làm các thầy cô giáo ở trường học very proud of cái accomplishment của các học sinh. So thầy với các cô thầy giáo sẽ chúc các học sinh một cái trip vui vẻ, được học nhiều và gặp nhiều người về and get recognized for cái success của các học sinh. Và thầy cảm ơn các phụ huynh để hướng dẫn và giúp các học sinh về Samsung Explorer, về học để nuôi các em học sinh để các em được represent Westminster High School Science và Merit, represent của các em cho và cộng đồng Việt Nam. Và cảm ơn Little Saigon TV để theo các em của cái journey của các em về bắt đầu to all the way to Washington DC. Alright, so that wraps up our chương trình Passport to Success con đường đến thành công. Thì trước tiên Mai Khanh và chương trình Passport to Success muốn chúc các em học sinh mà có cái cơ hội để đến tới tiểu bang Washington DC có một cái journey rất vui vẻ and receive lots of awards and certificates because they did such a great job and worked so hard. Và cũng như mình đang wrap up cái năm học năm nay luôn, thì mình muốn chúc các em học sinh, các giáo viên cũng như là nhân viên của trường học là mình có một cái mùa hè rất tuyệt vời, và cũng hy vọng là mình sẽ gặp nhau in the next year in person at school. So thank you so much again. Thank you for watching Passport to Success con đường đến thành công and see you next time. And our winners in the 10 through 12 category with genetically engineered a neonicotinoid degrading, these aren't physics projects. From California, we have Lynn Tram Wynn, Katie Wynn, Ashley Wynn, and Lillian Doan. Alright, so for our solution, we created a probiotic, which is essentially a probiotic used to be applied over bee apiaries. And essentially, when the probiotic is absorbed within the honey, the bees will consume them. And basically, the probiotic would help degrade the neonicotinoid, which is the very leading pesticide in the market. The desired gene that we want in order to implement that into the bee. And with freeze drying, we are able to use that technology in order to convert our bacteria into a powder form, so bee farmers can use that on their apiaries. The reason why we chose this project topic is because we believed in focusing in more of environmental conservation in hopes of being able to help the environment to help us. So we chose this topic because we know that the bee population has been decreasing by 40% since 2019 by, of course, neonicotinoid, which is a huge pesticide problem. That's how. So you go to the hives? Is that? We'll start off locally from bee apiaries and hopefully we'll spread it to wild bees, but mainly local bees like honeybees. And how much time is there between when the bee has to consume this in order to live and continue being a bee? Well, it always depends on the pollination rate of these